Lời dạy của Đức Khổng Tử. Con người ta sinh ra, lớn lên, già cả rồi bệnh tật mất đi, cát bụi lại trở về cát bụi. Âu cũng là quy luật thường tình của một kiếp người, sinh lão bệnh tử vốn là như vậy. Tuổi trung niên đã có những bước thăng trầm trong cuộc sống, có những thành công, có những thất bại trong cuộc sống vật chất, cuộc sống tình cảm lứa đôi. Ngẫm lại thời gian trôi đi nhanh như thoi đưa, không biết bao giờ mới về lại ngày xưa ơi, để rồi cùng ôn lại những kỷ niệm thời niên thiếu, có buồn vui sướng khổ, có điều ngây thơ trong trắng chưa vương vấn bụi đường đời. Đi qua rồi ngẫm lại mới thấy rằng kinh nghiệm cuộc sống đường đời sẽ mãi là bài học mới cho tất cả chúng ta. Dù ở địa vị nào, số phận nào đi chăng nữa, sang hèn trong kiếp con người ta, không hơn thì cố gắng bằng người để trong thiên hạ, không để người ta cười, người ta khinh. Các bậc tiền bối dạy đời bằng một quá trình đúc kết kinh nghiệm trong cuộc sống, chắc lọc từ thực tế mà trở nên triết lý sống. Dưới đây là những lời dạy của Đức Khổng Tử. Hình hài của mẹ cha cho, trí khôn đời dạy đối no tự mình. Sang hèn trong kiếp nhân sinh, buồn vui sướng khổ thường tình thế thôi. Không hơn hãy cố bằng người, cho thiên hạ khỏi ai cười ai khinh. Có chí thì ham học, bất chí thì ham chơi. Trí khôn tạo nên người, đức nhân tìm ra bạn. Thành đạt nhờ đức dày, làm nên nhờ có thầy, đủ đầy nhờ có bạn. Gái ngoan nhờ đức hạnh, trai mạnh nhờ lực cường. Tươi đẹp lắm người thương, lực cường nhiều kẻ mạnh. Dễ thích nghi thì sống, biết năng động thì nên. Đủ tài trí làm nên, đủ sức bền thì thắng. Biết mình khi hoạn nạn, hiểu bạn lúc gian nguy. Nghèo hèn bởi tự ti, ngu si vì tự phụ. Tài đức cao hơn phú, hạnh phúc đủ hơn giàu. Sống trung tín bền lâu, tình nghĩa sâu hạnh phúc. Đủ tài thì đỡ cực, đủ sức thì đỡ nghèo. Dốt nát hay làm theo, hiểu biết nhiều thì lợi. Hỏng việc thì hấp tấp, va vấp bởi vội vàng. Cảnh giác với lời khen, bình tâm nghe lời trách. Quá khiêm thì ít bạn, dễ dãi bạn khinh nhờn. Không hứa hảo là khôn, không tin sằng ít vạ. Làm ơn đừng mong trả, được ơn nhớ đừng quên. Nhu nhược bị ép chèn, quá gương thì bị gãy. Cái quý thì khó thấy, dễ thấy thường của tồi. Của rẻ là của ôi, dùng người tội sinh vạ. Đẹp lòng hơn tốt mã, nền nã hơn kiêu kỳ. Thận trọng từng bước đi, xét suy khi hành động. Hiểu biết nhiều dễ sống, luôn chủ động dễ thành. Thận trọng trước lợi danh, giữ mình đừng buông thả. Tránh xa phường trí trá, tai vạ bởi nể nang. Tài giỏi chớ khoe khoang, giàu sang đừng kênh kiệu. Học bao nhiêu vẫn thiếu, học bao nhiêu chẳng thừa. Nhân đức chớ bán mua, được thua không nản trí. Đủ đức tài bớt lụy, đủ dũng khí chẳng hàng. Có vợ đảm thì sang, có bạn vàng thì quý. Đói nghèo vì bệnh sĩ, quẫn trí dễ làm liều. Tỉnh táo với tình yêu, biết điều khi yếu thế. Lo việc nhà chớ kể, ân nghĩa
chớ đếm đông. Người phúc lộc nhờ nguồn, sống bất nghĩa tai ương, sống bất lương tù ngục. Phải cầu xin là nhục, phải khuất phục là hèn, hay đố kỵ nhỏ nhen, hay ép chèn độc ác. Lẫm gian trung càng sáng, nhiều hoạn nạn càng tinh. Với mình phải nghiêm minh, với chúng sinh thân ái. Đang thắng phòng khi bại, gặt hái phòng mất mùa. Thói quen thường khó chừa, say xưa thường khó tỉnh. Sống ỷ lại ăn sẵn, dễ bạc phân tán mình. Sống dựa dẫm ngu đần, sống bất cần phá sản. Hay đua đòi hoạn nạn, quá nể bạn tai ương. Gia đình trọng yêu thương, sống nhịn nhường hỷ hả. Thiếu tình thương mang trá, gắn vàng đá cũng tan. Biết dạy dỗ con ngoan, chịu bảo ban con giỏi. Tính khôn nhờ học hỏi, cứng cỏi nhờ luyện rèn. Sống vì nhau dễ bền, sống vì tiền đổ vỡ. Rèn con từ mới nở, khuyên vợ lúc mới về. Muốn hiểu cần lắng nghe, khốn nạn quên mẹ cha. Tốt đẹp hãy bày ra, xấu xa nên đậy lại. Có ích thì tồn tại, có hại thì diệt vong. Nhiều tham vọng long đong, lắm ước mong lận đận. Hay vội vàng hối hận, quá cẩn thận lỗi thời. Biết được người là sáng, hiểu được bạn là khôn. Khiêm tốn là tự tôn, kiêu căng là tự sát. Hứa trước thì khó đạt, hèn nhát thì khó thành. Thù hận bởi lợi danh, tranh giành vì chức vị. Tài trí sanh ghen ghét, tham giàu thì cuồng điên. Tham quyền thì độc ác, vì tiền thì dễ bạc. Vì tình nghĩa bền lâu, người hiểu nói trọn câu. Người dốt câu phách lối, có quyền thì hãm lợi. Có tội thường xung xuê, thừa dại hay bị lừa. Nói bừa hay vả miệng, đa ngôn thì tai tiếng. Ngậm miệng dễ được tin, hám lợi hay cầu xin. Hám quyền hay xu nịnh, thật thà hay oan trái. Thẳng thắn hay bị hại, thông thái hay bị ngờ. Chiều con quá con hư, tiền của dư con hỏng. Giàu mạnh thường thao túng, nghèo vụng dễ theo đuôi. Người tài giỏi khó chơi, kẻ chây lười khó bảo. Thành tâm thì đắc đạo, mạnh bạo việc dễ thành. Quân tử thì trọng danh, tiểu nhân thì trọng lợi. Bất tài hay đòi hỏi, lọc lõi khó khiêm nhường. Tình nghĩa thường khó quên, nợ nhân duyên khó trả. Khó thuần phục kẻ sĩ, khó phòng bị tướng tài. Biết chấp nhận thảnh thơi, hay hận đời cao khổ. Của quý thì khó giữ, con cầu tự khó nuôi. Nhà dư của hiếm hoi, nhà lắm người bạc cạn. Có gần người quá sạch, vắng khách tại quá nghèo. Dễ nổi danh thị hiền, dễ kiếm tiền khó giữ. Kiếp người là duyên nợ, lành vợ lẽ thương tình. Phải thành từ lực trí, thời gian đừng uổng phí. Thời cơ chớ bỏ qua, biết suy nghĩ sâu xa. Vững vàng khi thành bại, cần học hành và mãi, sẽ gặt hái thành công. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy like, đăng ký kênh và share video cho bạn bè và người thân của mình. Nhớ bật chuông thông báo để nhận những video mới nhất của chúng tôi.
Xin kính chúc quý vị và các bạn luôn mạnh khỏe và có một cuộc sống thật hạnh phúc.